I pick up my blanket. My room is all picked up. It is school time. Written by Tina Watcher. It is time for breakfast. It is time for the bus. It is school time. It is time for reading. It is recess time. It is time for math. It is time for lunch. It is music time. It is time for science. It is time for home. I read a book. Written by Ned Jensen. Illustrated by John Kastner. I read with my mom. I read with my mom. I read with my dad. I read with my dad. I read with my grandma. I read with my mom. Chị chữ cho mẹ con đó. I read with my mom. I read with my grandpa. I read with my grandpa. I read with my aunt. I read with my aunt. I read with my sister. I read with my sister. I read with my brother. I read with my brother. I read to my dog. It is Spring, written by Cheryl Ryan, illustrated by A. Spencer. The sun pops up. The flowers pop out. The worms pop up. The plants pop up. The leaves pop out. The birds pop out. The animals pop out. Spring pops out everywhere. Pop, pop, beautiful. The castle looks beautiful. The castle looks beautiful. Beautiful. The castle looks beautiful. Months. A year has 12 months. A year has 12 months. Months. A year has 12 months. Ready. We are ready to run. We are ready to run. Kia con đọc hết chưa? Ready. Cái bài. We are ready to run. Và thứ hai là gì ạ? Mình nghe rồi. Heavy. Up.
The box is too heavy to move. The box is too heavy to move. Heavy. The box is too heavy to move. Bear. The bear sleeps in winter. The bear sleeps in winter. Bear. The bear sleeps in winter. Bố không nói mẹ đó. Blue. I wear a blue skirt. I wear a blue skirt. Blue. I wear a blue skirt. Circle. She draws a circle. She draws a circle. Thì nó không phải Circle. con không đọc được đúng rồi. Con tới She con draws đọc cho. a circle. Brought. Joan brought a nice doll. Joan brought a nice doll. Brought. Joan brought a nice doll. Build. The children build a sandcastle. The children build a sandcastle. Build. The children build a sandcastle. Teacher. Miss Vicky is our English teacher. Miss Vicky is our English teacher. Teacher. Miss Vicky is our English teacher. Johnny Bear goes to school. Goodbye, Mom. Tắm từ từ thôi. Goodbye. Để mặc vô. Have a good day. They walk through the trees. To their little bear school. Mà nó bấm được mà. In the classroom, Đó. the teacher Cái bài này nè, 1257 này. come inside. They put their jackets on hooks. Đây là bài ăn rau chứ không phải này này. It is school time. Written by Tina Watcher. It is time for breakfast. It is time for the bus. It is school time. It is time for reading. It is recess time. It is time for math. It is time for lunch. It is music time. It is time for science. It is time for home. I read a book. Written by Ned Jensen. Illustrated by John Kastner.
with my dad. Mùa 2 năm 6. I read with my grandma. Up. Written by Pam Bull. Illustrated by Angela Kamstra Jacobson. I pick up my ball. I pick up my book. I pick up my shoes. I pick up my hat. I pick up my teddy bear. I pick up my cars. I pick up my blanket. My room is all picked up. It is school time. Written by Tina Watcher. It is time for breakfast. It is time for the bus. It is school time. It is time for reading. It is recess time. It is time for math. It is time for lunch. It is music time. It is time for science. It is time for home. I read a book. Written by Ned Jensen. Illustrated by John Kastner. Rồi, ai dán cuốn 7 vậy? Mình học mấy đứa cuốn 41 rồi mẹ. I read with my Ai dán mom. cuốn 7. Hôm qua cuốn 7 mình học mấy cái 41 vậy. Con dán ra đi đọc xong luôn rồi hả? Em vậy. Sao không nghe con đọc gì vô giờ? I read Đọc with hết my luôn mà dad. không nghe luôn, con đọc nhỏ lắm hay sao? Con đọc lớn lên, đọc to rõ lên. Ví dụ như cái bài gì chuồn chuồn cắn rốn á, con phải đọc rõ to lắm nha, chuồn I chuồn read with cắn my rốn. grandma. Chứ còn đọc chuồn cắn rốn, đọc gì đâu ai nghe đâu con ha. Nghe chuông chuông cắn gốt. Đúng rồi, mình đọc tiếng Anh mình cũng phải đọc to rõ vậy đó. Rồi con đọc tiếp đi. I read with my grandpa. Muốn bơi, mấy bơi đẹp bơi. Chuông chuông, chuông chuông cắn gốt. Biết bơi đâu chẳng thấy. I read with my aunt. Không biết nha, đọc trong lâu á mới được. I read with my sister. Mrs. Kelly's class, Chapter 1. Hello. Mrs. Kelly's class, Chapter 3. Chuồn chuồn, chuồn chuồn, con biết bơi đâu chẳng thấy, cái con bé sừng sầu. Chuồn chuồn, chuồn chuồn, con biết bơi đâu chẳng thấy, bé uống nước ao căng tròn. Muốn bơi phải phải tập bơi, đừng nghe người ta xui dài nhé. Chuồn chuồn đã đi trên cao, làm sao nó dám dạy bé biết bơi. Muốn bơi phải phải tập bơi, đừng nghe người ta xui dài nhé. Chuồn chuồn phải đi trên cao, làm sao nó dám dạy bé biết bơi. Bạn chia Dạy bé biết chia bơi. 2 bằng 1, 4 chia 2 bằng 2, 6 chia 2 bằng 3, 8 chia 2 bằng 4, 10 chia 2 bằng 5, 12 chia 2 bằng 6, 14 chia 2 bằng 7, 16 chia 2 bằng 8, 18 chia 2 bằng 9, 20 chia 2 bằng 10. Ai bảo cứ phải lực lưỡng như hổ, hung hăng như đáo thì mới săn mồi được nhỉ? Các loài vật bé nhỏ lại là những cao thủ săn mồi đáng kinh ngạc đó.
đại diện cho cộng đồng tí ho là kiến sư tử. Anh bạn này chẳng cần thân hình to lớn cũng bắt được con mồi dễ dàng. Khiến ta sẽ đào hố làm bẫy, chỉ việc chờ con mồi té vào. Không phải cái hố nào cũng giống nhau hết đâu. Khi trăng khuyết, kiến sư tử sẽ đào cái hố nhỏ thôi. Khi trăng tròn, anh ấy đào hố to hơn để bắt được nhiều mồi hơn đó. Những con côn trùng bé nhỏ, kể cả nhện, lỡ rơi vào bẫy sẽ trở thành bữa ăn ngon lành của kiến sư tử. Danh hiệu thợ săn tia chớp cùng với tắc kè hoa. Ngoài biện tài đổi màu sắc cơ thể, tắc kè hoa có thể phóng chiếc lưỡi của mình nhanh như chớp, bắt con mồi từ xa, nhanh hơn cả máy bay chiến đấu đó các bạn. Hàng nhà bọ, cẩn thận với chiếc lưỡi nhanh nhất hành tinh này nhé. Diệt đen Trung Phi. Anh bạn này là diễn viên tài ba luôn đó. Thay vì bay nhông nhông cái mặt, Diệt đen sẽ đậu yên tại chỗ nước cạn, sải cánh thành vòng tròn, cúi đầu xuống, đóng giả thành cái cây. Chú cá ngây thơ nào tưởng đây là chỗ nghỉ mát lý tưởng thì chẳng thể nào thoát được chiếc mỏ sắt nhọn đang đợi sẵn của Diệt đen rồi. Còn anh bạn chim súp cá thì không mưu mẹo bằng nên chọn tốc độ để săn mồi. Chắc nghe thôi là các bạn biết ngay anh chàng này là cao thủ bắt cá rồi nhỉ. Khi săn mồi, chim súp cá bay nhanh đặt sát dòng nước, hàm dưới mở rộng ra, lướt trên mặt nước, xúc những con cá nhỏ không kịp trốn thoát một cách gọn gàng nhất. Cá mập hay cá sấu là bá chủ nha. Cá xạ thủ là chuyên gia bắn tỉa dưới nước để bắt mồi. Với đôi mắt tinh tường, nhìn rõ được cả dưới nước lẫn trên không. Cá xạ thủ chia ra hội các bạn gái chơi riêng với nhau. Hội các bạn trai chơi riêng là thường đông hơn hội bạn gái. Các bạn ấy thường cùng nhau tụ lại, cùng nằm. Xong rồi hả? The ability to accurately identify sound is possible due to the auditory system. Due to the auditory system that is comprised of your ears and the brain.
job is The ear's job. to convert the sound energy. The earth's job is The ear's job. to convert the sound energy. Thì hai bị thì happy nè. Đi xuống đây. To a neutral signal, Đây là nó xuống xin rồi. which later is received by your brain. The winner is Seeker the Pirate. Through 3 parts of the ear. Được thuê bên đây đi. Được. Through 3 parts of the ear. And the inner ear. The outer ear. Nhau giờ. The middle ear. Đúng rồi. Nói giờ hoài vậy. Đúng rồi giờ. And the inner ear. Đi ra bây giờ. Tại sao cứ chữ giờ này nó hoài vậy mẹ? Chữ giờ này nè. I A A G nó hoài nó. Đóng chữ. Không. Tại I. Sao nghe giờ hoài vậy? The outer and the inner ear. Ear. Đúng không? And the inner ear. Ear. Nhưng Kỹ lại, bây giờ. nó lớn hơn xíu nữa. Ôi chứ là cái này đúng không? Hồi xíu. Không, cái này chỉ đó. And the inner ear. Ear. And the inner ear. Through 3 parts of the ear. The outer ear. Cái đọc sao mình đọc giống vậy là được. Tại mẹ cũng đâu biết đọc đâu. Giờ. Thì con nghe đi. But the big question is, But English sentence is. how does it work? Sao chẳng work? Mình kêu khi ba lấy xong rồi vô đây nghe con đọc sách cho ba nghe. It all starts with the sound waves falling on the outer part of your ear. Well, it all starts with the sound waves known as the pinna. Vì ông chuẩn bị tiền không ra đúng không? Con đọc chữ nào con chỉ đúng cái chữ đó chứ con đừng có nhút gì làm sao biết mình đọc chữ nào. Ví dụ như đọc chữ nào đọc đúng nè, đi, in, join, is, to gì đó hiểu không? Đọc chỉ từng chữ gì đó, well, mà nó đâu có ai nào đâu mà chả biết một cho. Thì cái hàng cuối á hả? Chimina đi, Chimina nó bự đó. Chữ cuối thường nó bự đó. Mấy cái này đâu? Có. Ủa cái đọc không có đọc. Nè, qua tới đây nè mà.
that acts as a funnel The head is the funnel. and sends the sound And send the sound. another part of your outer ear. Another part and happy ear. Another part of your outer ear into the ear canal. Mấy cái du cô nạp đó mẹ. Hả? Du cô nạp đâu? Đâu có chữ nào mà vô cùng. Nè, du cô nạp thì K-N-L. Into the ear canal. Đứa bự mà, không nắm ra hả? Rồi nó coi cái gì chú Lực đi đâu vậy? Nó nằm trên nền đó đó. Chú Lực qua tới bên kia chú kiếm sao chú thấy được chú. Con đọc tiếp đi. Đúng rồi đó. Another part of your outer ear Đi xuống rồi happy and happy nghe cái gì? Đi xuống đây. Chứ con có kêu mẹ hoài, mẹ tròn lên tròn xuống mẹ đau chân. Kéo cái này chỉ lên xíu. Đó. and heads And head. towards the middle part of your ear. And how with the Yuba and Yuba. Hitting the eardrum. A very delicate piece, And then A and B. a very delicate piece of tightly stretched skin, of tightly stretched skin, of tightly stretched skin. Bập. Like the head of an actual drum. Hàng trên chưa kìa. Hàng trên á. Ở trong kia kìa. Ở trong kia kìa. Trong kia chứ không phải trong sách. Hàng thứ ba con chưa đọc. A very delicate piece, making it vibrate. Tại đâu? Đất ơi, tìm đi chú đọc nãy giờ mà chú không biết. Hồi nãy trong sách con chỉ tới đâu rồi? Ừ thì đó, hàng thứ ba là tiếp theo thôi. Đúng chưa? Mày đọc sao đâu? Nghe lại coi. Making it vibrate. Đó, nó mà chỉ từng chữ gì đó. Like the head of an actual drum. Tối 6 gì lại có xuống thì em đặt cho gì lại nghe không? Ok, được. This vibrating eardrum This one every future. shakes a tiny chain of 3 bones. Đó là chơi mình viên Nghe lại, không được thì nghe lại. This vibrating eardrum đó đâu? Cái sầm mình quá future. shakes a tiny chain of 3 bones. I know this and info. Called the ossicle. Còn the article. That starts with a hammer. That starts with a hammer. So em hỏi em Nhìn lại coi. That starts with a hammer. Rồi bắt đầu lại chữ nào? Nãy con đọc tới đâu
nhớ không? Nãy con đang chỉ thấy chữ nào không nhớ không? Quay lại. Chữ cuối cùng của nó là ở đâu trên sách? Called the icicle. Chữ nó bự quá không? That starts with a hammer. Tiếp thôi. The top with the hammer. Tụi con cứ chỉ từng chữ thôi chứ con dò đi đâu. Mẹ thấy con chỉ xuống tới đây rồi tự nhiên cái con dò đi đâu qua đây dữ vậy? Mẹ đã nói rồi, mình đọc chữ nào là mình chỉ chữ đó. Nè, nghe lại nè. That starts with a hammer. The start with the hammer. Nó rõ ràng như vậy mà con. Con chỉ đi đâu, con tìm cái gì nữa đúng không? Giống chưa? Giống chưa? Nhìn lại coi, giống chưa? Nó chỉ viết hoài, viết thường thôi. Phải không? Quan trọng là con chỉ đúng chữ. Con đọc rõ từng chữ, con chỉ từng chữ. And passes through the angle. Con đừng có dò ở trong đây, con đừng có nhìn cái chữ trong đây rồi con dò, mà quan trọng là con phải đọc And chữ nào, con moves chỉ the chữ đó. third bone. And moves the third bone. Con mới đọc xong câu đó rồi con đọc lại câu đó với con chỉ hàng khác là sao? Không phải đâu. Xí đi. But it's not over yet. Hồi nãy con bấm lộn với câu thứ ba đó, cái câu cuối con chưa đọc đó. Known as tape. And moves the third bone. Cái câu and mu đó là nằm bên đây rồi nè. And V nè là câu thứ hai đúng chưa? And move the star bone gì nè là cái chữ and nó nằm bên đây nè. Move the third bone gì là nó qua đây rồi nè, đúng chưa? Rồi cái câu cuối con không bấm, con bấm cái câu thứ ba con bấm hoài. Known as tapes or stirrup. But it's not over yet. Once the sound passes the middle ear, through the ossicle, through the ossicle, through the ossicle, Nãy con chỉ tới đâu rồi mà con nhảy lên trên nó lại nữa rồi. it travels into the cochlea. Through the ossicle là cái này tới đây rồi nè. Cái chạy hàng thứ ba ở trong đây là tới đây rồi nè. Con nghe lại có phải không? Con nhìn lại có phải không? It travels into the cochlea. Đúng rồi đó, tiếp đi. A small circular tube Không giờ là con nào? situated. A small circular tube situated in the inner ear. Câu thứ hai con chưa bấm. Xí đi, bỏ cái tay ra. Phóng bự lên xíu cho dễ nè. Filled with liquid. Situated in the inner ear. Inner đâu? Inner là chữ nào? Ừ.
mình đọc cái chữ nào mình phải biết chứ, mình đọc mà mình còn không biết sao mình chỉ được. Ai muốn đọc nhanh dữ ta? Chưa gì tới đây rồi. Thì đó. The vibration caused by the ossicles Hồi capital and capital. create waves in the cochlear fluid, Can you and the copy and forward. converting the sound vibration And void and some Watson. Rồi sao đâu? The sound is Watson. Đâu con chưa đọc cái đó mà. Câu thứ ba đây, đọc câu thứ ba đó. converting the sound vibration Converting the sound và writing đâu? Writing là đâu? Rồi sau nó đâu? The sound is and be the Watson. Writing ở đây. The sound. Đúng chưa? Nè. The into liquid vibration, converting the sound vibration vibration. The sound vibration. The sound Watson. into liquid vibration, And it's not a vibration. Into liquid vibration. Con đọc đúng chỉ It's rõ a ràng. Watson and Watson. Nó lọt nè, kéo nó qua chút xíu. Cho nó thấy rõ cái chữ. Thôi đừng phóng nữa nó che mất chữ. Nó có chữ. the cochlear consists You got consist. Còn xưa đâu? Consist. of many hair. Money hand. Đâu? Of many hair chỉ The là cochlear moves it I must move. It must move. nghe lại câu đó đi. Câu đó con đọc sai hoàn toàn. the cochlear moves it, and when the fluid it And what I'm for, the cochlear moves it I got it move. moves these tiny hair More it's tiny hand. Đó, rõ đó, cái câu đọc rõ ràng ghê. creating nerve signals Mountain. Sign. In nose. that get sent The cat sign. Nghe rõ hay ghê không? through the auditory nerve Full of. Down. Chin up. into the brain. And do the breath. Nghe rõ hay đó. Nhưng mà em chưa gì tới đây rồi. Thôi đừng có coi lần sau mình mất công mình nản nữa. Mình cứ đọc thôi, hiểu không? The brain processes these signals And now it's under and chin up. as sound A sound. Là sao đâu? Chữ là sao đâu? A sound. Nhìn coi đâu giống nó chưa? A sound. and so you hear And so. Như vậy đó, cứ chỉ thôi, cứ kiếm gì? Okay. Đừng có kiếm, cứ chỉ từng chữ, con đọc chữ nào con chỉ thì con đừng có kiếm gì hết trơn á. did you know that Ủa khoan, sao nó mất cái chữ kia rồi? Chữ này mình không thấy à? Nó qua đây luôn rồi.